Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món mì sợi tươi ngay tại nhà nha. Tiện lợi mà ngon, không có sợ phẩm màu hay là hóa chất độc hại gì hết á. Làm vừa an toàn, vừa tiết kiệm, vừa nhanh mà lại dễ, không có cần đến khuôn ép gì hết. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn nha. Để làm mì thì mình có 300g bột mì đa dụng. Thì mình dùng ở đây cái hiệu này, các bạn dùng loại nào cũng được hết á. Tiếp theo là mình có 150ml nước, tỷ lệ là 2 bột 1 nước. Chút xíu muối cho sợi mì nó đậm đà, có bột nghệ thì mình thêm vô cho nó đẹp hơn, không có thì thôi. Rồi sẽ cho 2 chén bột mì vào trong thau. Bột nghệ và muối mình cũng cho vô luôn nè. Trộn sơ qua một cái. Làm mì này đơn giản lắm, chỉ cần bột và nước thôi. Còn muối và bột nghệ mình chỉ thêm vô cho sợi mì nó hơi đậm đà và nó đẹp thôi. Còn không có thì các bạn dùng bột mì và nước cũng được. Chỉ hai nguyên liệu đơn giản làm ra cái sợi mì tươi hoặc là cái lá vành thánh nó ngon. Còn thích có cái trứng thì các bạn cho trứng vô. Nước thì thường sẽ là 2 lượng bột 1 lượng nước là nó vừa, đừng có cho nước nhiều quá. Rồi các bạn sẽ dùng tay mình nhồi nha. Lúc đầu thì mình thấy nó sẽ hơi khô một chút, nhưng mà đừng có dội cho thêm nước, nó sẽ bị nhão sợi mì. Một chút nữa mình cán ra nó bị mềm, mình cắt sợi nó rất là dính, nó không có được khô ráo đâu. Nhồi sơ qua chút xíu thì nó quyện lại một khối vậy nè, nó hơi cứng tay một chút nhưng không sao. Bây giờ các bạn cứ để yên đi, mình sẽ đậy nó lại để cho nó có hơi ẩm. Đậy lại khoảng chừng 10 phút đi, rồi cái mình mở ra mình nhồi sơ lại. Sau đó thì các bạn sẽ cho ra mặt phẳng mình cán nha. Phủ chút xíu bột khô để cán nó không có bị dính á. Mình cho nó nghỉ khoảng 10-15 phút là bột nó co giãn thì nó mềm hơn. Khi mà các bạn cho ra cán nó cũng dễ, nó không bị cứng. Rắc từ từ chút xíu bột để cán thật là mỏng luôn, càng mỏng là càng ngon. Rồi bây giờ mình sẽ cuốn cái mép nó lại vậy nè, cán cho nó có cái chiều ngang chút xíu để cái sợi mì nó hơi dài. Còn các bạn cán cái chiều ngang nó hơi ngắn á thì sợi mì nó bị ngắn nha. Cứ cuộn nó lại, nhớ là phải phủ thêm bột cho nó đừng có bị dính. Rồi cắt thôi thích sợi mì lớn thì cắt cái bảng nó hơi lớn, còn thích sợi mì càng nhuyễn thì các bạn dùng cây dao mình cắt nó mới nhuyễn, nó nhỏ nhỏ nó nhuyễn. Ở đây là mình dùng cái sợi mì vừa vừa, không có nhuyễn quá đâu, nhuyễn quá cắt lâu lắm. Nhớ là phải có bột, không có bột là những cái này nè mình cắt ra nó dính lại luôn ha, nó không có rời ra đâu. Khi mà cắt xong vậy nè, các bạn cứ phủ thêm nhiều bột đi, tự động mình vũ vũ nó là nó bung ra, dễ lắm, nó tự bung, không có lau lắc gì đâu. Còn không có cần dùng đến khuôn. Cái sợi mì này khi mà các bạn luộc lên nó dai ngon. Cắt chút xíu là cũng xong rồi nè. Chỉ với 2 chén bột thôi mà ra rất là nhiều mì. Mình cắt cái bảng cho nó dài thì ra cái sợi mì của mình nó dài chút, mình cuộn lại cái sợi mì nhìn nó cũng ngon hơn. Mì tươi đơn giản, không có cần dùng trứng, để cho các bạn nào ăn chay cũng có thể thực hiện được luôn. Còn thích trứng thì cứ cho thêm cái trứng vô, giảm cái lượng nước lại một chút, cuộn tròn. Đó, sợi mì nè, nó tơi rời, nó không có bị dính chùm đâu. Các bạn làm sẵn vậy nè ha, cái mình cho vô trong túi, để vào ngăn mát tủ lạnh. Khi nào ăn mình đem ra mình luộc sơ cái là được rồi. Còn làm tới đâu ăn tới đó, để bên ngoài thì mình để được 1 ngày qua ngày hôm sau thôi, vì mình không có chất bảo quản. Bây giờ cho nước sôi lên rồi mình cho mì vô mình trụng nha. Mì tươi này trụng sơ qua nhanh lắm, không có lâu đâu. Cho nước sôi thì mình trụng mình xay vậy nè, để cho sợi mì nó tròn. Chút xíu vài phút là được rồi. Nó sôi bùng lên trở lại một cái nữa là được rồi. Đó, nó dai ngon quá chừng luôn nè. Sợi mì sắc tay nó dai ngon hơn cái sợi bánh canh nữa. Nhìn cái màu nó cũng hấp dẫn nữa ha. Nhìn sợi mì tươi đơn giản. Nếu mà các bạn mua sẽ có phẩm màu và có cái nước tro tàu đó. Thường làm mì tươi là sẽ có nước tro tàu. Còn mình làm tại nhà nó dai ngon mà không có cần phụ gia gì hết
Người lớn hay trẻ nhỏ gì ăn cũng tốt. Luộc sơ qua xong thì bây giờ mình vớt nó, mình thả vào trong cái thau nước để mình rửa cái phần bột vậy nè, nó không có bị nhớt cũng như là nó không bị hôi bột. Rửa sơ lại một cái là được rồi. Sợi mì vàng óng ánh luôn. Mình cho bột nghệ vào nên là sợi mì nhìn hấp dẫn mà ăn nó cũng tốt. Vớt lên để cho nó ráo. Bên đây mình có nạc ức gà, mình đi ướp với một ít gia vị hành tỏi và gừng sắc lá. Chút nữa mình cho vào nồi mình nấu. Hôm nay là nấu mì sợi gà nha. Còn các bạn thích ăn cái nào thì nấu cái đó thôi à. Có thể hầm xương súp, mình ăn giống như mình ăn bánh canh hủ tiếu vậy đó, cũng ngon luôn. Hoặc là mình đã luộc xong rồi thì cũng có thể làm hỗn hợp, mình xót trộn mì khô cũng ngon nữa. Nồi này thì mình sẽ nêm một ít đường nha, hạt nêm, muối, bột ngọt tùy ý các bạn nêm nếm cho nó vừa miệng vậy đó. Thêm một ít cải thìa vô nữa cho nó ngon nè. Mì sợi ăn với nước súp gà, hành phi, cuối cùng là hành lá sắc nhỏ. Rồi bây giờ thì chỉ việc các bạn sẽ gắp mì vô trong tô để thưởng thức thôi. Mình trộn sơ qua nước lạnh rồi mình vớt lên liền nha, cho sợi mì nó không có bị ngấm nước. Chan nước súp vô, nước súp gà, ăn cho nó lạ lạ. Ăn nước súp thịt heo hoài cũng ngán, thơm phức luôn á. Nước súp trong veo một ít tiêu nữa nè, hành lá. Cái này nấu phải có hành tím phi vô nó mới thơm ngon, nước súp nó mới đậm đà. Mình nêm nếm cho nó vừa ăn. Sợi mì là mình cho có chút xíu muối thôi, nên là nước súp mình làm cũng hơi đậm đậm chút nha, chan vô nó mới vừa ngon. Sợi mì nó dai ngon nè, không có bị vỡ đâu. Dù là các bạn nấu ở trong nước lâu nó cũng không vỡ nữa. Mình vớt lên nè, để cho nó ráo là nó càng dai đó, không bị đứt khúc luôn. Bây giờ mời các bạn cùng thử với mình ha. Mì tươi nấu với gà, nấu sẵn đó, sáng đem ra các bạn chỉ trụng sơ, mình nấu sẵn nồi nước súp cái là ăn sáng được rồi. Còn cái phần mì này còn lại ăn không hết, các bạn cứ cho vào tủ lạnh, khi nào ăn mình đem ra mình trụng sơ. Ngon tiện, nhiều lắm các bạn, chỉ 2 chén bột thôi mà mình ra được khoảng 5 đến 6 tô mì lớn luôn ăn no luôn nha, không có bị ít đâu. Làm vậy mình thấy tiết kiệm lắm, chỉ bỏ ra chút xíu thời gian, lâu nhất là cái lúc các bạn cắt bột thôi Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh và bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.